Hello, chào cả nhà. Alo, có đồ tự điện mấy cô mấy giờ Hôm nay có bạn chúc nhà mới tốt lành. Hôm nay có thành viên mới nè, mà bạn này bị vấn đề về thanh quản. quẹo. Ê! Nè. Đây, bạn này nè, có vấn đề về thanh quản, không nói chuyện được mà đi làm suốt mà xuyên lắm, rất là giỏi. Mới gia nhập đội của Khải. Có đồ tự điện mấy cô mấy giờ yêu. Nói chuyện không có được. Có đồ tự điện mấy cô mấy giờ yêu. Đây là vô trong sạp rau củ nữa. Các em nó đang sắp ra ló ra. Đó bông. da ni thôi à, da ni là em ấy hiểu à. Nằm vô trái cây này cũng được cho nhiều lắm, cho cam, cho quýt, cho bưởi, thanh long, đang chặt ràm này. Nó bầu bạn đây. Đêm hôm tôi đưa tiền tới 60 triệu đồng, không biết ngủ đâu mất tiền, sáng nay tôi quýnh nằm tạ bãi. Chắc bữa nay mày lỗ rồi con rồi đó nè. Kéo ra một tí, kéo cái chậu ra một tí em, cho rộng. Dưới này đầu hư người ta lựa mẫu á. Nói đâu phải. Đưa đi cái đầu hư đi, con đó được là nó. Đâu nữa? Rồi. Con kia còn gì cơ? Bên đây em này thì hay cho bưởi, cho bơ. Nói chung ai cho thì cũng lấy nữa. Thanh long.